nhạc được phát ra từ cái dàn loa Sound 3 của Xiaomi. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu sơ qua với bạn những cái dàn loa rất là đẹp này. Cái dàn loa Sound 3 dành cho giải trí gia đình của Xiaomi thì nó có hai thành phần rất là đơn giản, đó là một cái Sound 3 dài đây và đây là một cái loa trầm subwoofer. Thì cái loa được Xiaomi làm thiết kế rất là khác biệt so với những cái sub hiện có trên thị trường. Nó được làm theo hình trụ giống như một cái Mac Pro vậy, rất là đẹp và khác biệt so với lại những cái hệ thống loa khác mà đang có trên thị trường. Thì ở mặt sau này nó có ghi một số cái thông tin của cái sub này, ví dụ như là công suất của nó là 80W và nó có thể cho công suất cực đại lên tới là 100W. Thì mình không nói nhiều về cái đó, mình chỉ nói nhiều về cái thiết kế về loa cho các bạn. Đó, rất là đẹp. Nó được làm một cái màu xám không gian ở xung quanh, đây là vỏ nhôm rất là trau chuốt. Còn ở trên này đó là làm bằng nhựa. Còn đây là mặt dưới, mình cho các bạn xem thì cái loa, cái âm trầm nó sẽ phát ra từ cái mặt dưới này, nó sẽ dội xuống dưới mặt đất. Và ở đây thì Xiaomi có khuyến cáo là họ dán một cái nhãn ở đây, đó là nhớ là để cái loa này ở xuống dưới mặt đất chứ không nên để trên đâu đó khác chẳng hạn. Đây chúng ta có một cái đèn rất là đơn giản thôi, đèn led để báo là nó kết nối được với cái Sound 3 này. Hai cái nó sẽ kết nối với nhau qua cái hệ thống không dây. Còn đây là cái Sound 3 của Xiaomi, thì nó có thiết kế tương tự như những cái Sound 3 mà có trên thị trường. Và cái mục đích của nó là để cho những cái phòng, ví dụ phòng khách trong gia đình hoặc là phòng ngủ, và chúng ta để cạnh tivi. Đó, thì đây là cái mục đích chính của cái dàn loa này. Thì sau thì nó có một số cái cổng, đây là cổng nguồn, đây là cổng AUX, đây là một cổng khác, và hai cổng này. Đây là một số những thông tin. Cái này họ gọi là Xiaomi Home Theater System. Ở đây thì bên trong nó có 3 loa ở đây, và có 2 loa tweeter 2 inch để tạo thành một cái hệ thống loa hoàn chỉnh. Thì ở đây là những cái hệ thống nút điều khiển của cái hệ thống loa này. Chúng ta có nút tăng giảm âm lượng và nút chuyển bài hát, nút quay lại, cũng như là nút dừng. Thì để kết nối cái Sound 3 này với lại cái sub thì chúng ta giữ cái nút này bên tay phải, giữ một lúc thì nó sẽ có tín hiệu cho chúng ta biết được cả hai đã được kết nối thành công với nhau. Còn để kết nối cái hệ thống này với lại ví dụ như điện thoại hoặc là tablet hoặc là máy tính để nghe nhạc thì chúng ta hoàn toàn có thể kết nối được qua Bluetooth. Dĩ nhiên là nếu mà muốn kết nối với TV thì chúng ta sẽ có một cái cổng ở đây, và Xiaomi có đưa sẵn cho chúng ta những cái dây để có thể kết nối được với TV để tạo thành một hệ thống loa hoàn chỉnh. Thì cái dàn loa Sound 3 của Xiaomi này thì nó rất là thích hợp cho cái việc giải trí ở trong phòng gia đình của chúng ta. Thì theo như cái đánh giá chủ quan của mình á, thì mình thấy là cái chất lượng của âm thanh nó không được tốt lắm ở những khi mà chúng ta nghe ở những cái âm lượng nhỏ thì cái hệ thống bass nó không đập mạnh lắm, mà chúng ta phải tăng cái âm lượng lên lớn một chút thì mình thấy là cái bass này nó mới đập mạnh. Đó là cái cảm nhận rất là cá nhân của mình thôi. Còn cái gu âm nhạc thì sẽ từng người sẽ cảm nhận theo, hoặc là cái việc nghe nhạc từng thể loại nhạc nó sẽ khác nhau tùy vào mỗi người. Cái loa này hiện được nhập về và được bán ở Việt Nam với giá khoảng độ hơn 3 triệu đồng. Thì với cái mức giá đó cũng như là cái việc Xiaomi họ làm âm thanh thì chúng ta không nên mong chờ quá nhiều với chất lượng âm thanh của cái dàn loa này. Nhưng mà bù lại chúng ta có một cái thiết kế rất là đẹp và đẳng cấp khi mà chúng ta đặt ở trong phòng khách của chúng ta. Rồi, xin cảm ơn.